thân mến, với chủ đề máy móc thiết bị cho nên là quý vị có thể thấy là sẽ có rất nhiều gian hàng đem đến những chiếc máy khổng lồ phục vụ cho công việc là sản xuất công nghiệp. Cho nên là quý vị có thể thấy là gian hàng ở đây là gian hàng của Huu Phat sẽ đem đến chúng ta những chiếc máy CNC có kích thước rất lớn và đang hoạt động rất là mạnh mẽ. Và ngay bây giờ mời quý vị hãy cùng tham quan và trải nghiệm của gian hàng Huu Phat quý vị nhé.